cập niệm Phật công đức chuyên về kỳ siêu trưởng linh của nguyện quân không lâm chung ngày 1 tháng 6 năm Giáp Ngọ hưởng thọ pháp thập thất tế được tóc xá đi đồ siêu sanh tịnh độ nhất thành thượng ngã dạng tội bấm tiêu nguyện những linh long đắc độ cao siêu kỳ cho tăng gia hiếu biến tăng chủ nghĩa theo hiếu tự hiếu lượng nghĩa tích tăng gia hiếu biến kiền thiền hậu cập dòng linh trước Phật tiền lễ tạ thế tôn siêu độ hướng linh giảng sanh cực lạc lễ tất tam bái